Kính thưa quý vị, nhà sư Thích Minh Tuệ với tâm từ bi và trí tuệ sâu sắc đã có những lời tiên đoán đầy ý nghĩa về tương lai. Những lời nhắc nhở, cảnh tỉnh của Thầy từng là lời gửi gắm, dẫn dắt chúng ta suy ngẫm về đời sống và đạo lý. Thật kỳ diệu, khi từng lời của Thầy, từng lời nói cách đây không lâu, giờ đây đã trở thành hiện thực, khiến ta không khỏi ngỡ ngàng và xúc động. Vì vậy, trong video này, Thiền An Lạc xin phép được chia sẻ cùng cô bác, anh chị em gần xa để chúng ta cùng chiêm nghiệm và cảm nhận sâu sắc hơn những lời nhắc nhở đầy minh triết của sư Thầy Thích Minh Tuệ. Những lời tiên tri, những điều tâm huyết ấy giờ đã trở thành sự thật, như một minh chứng sống động về sự nhìn xa trông rộng của Thầy, giúp mỗi chúng ta thêm vững tâm hướng thiện và tìm thấy sự an lạc nơi tâm hồn. Vào ngày 3 tháng 6 vừa qua tại Thừa Thiên Huế, một sự kiện đặc biệt đã xảy ra khiến người dân không khỏi xôn xao và lo lắng. Sư Thầy Minh Tuệ bỗng nhiên biến mất, để lại bao người nháo nhào tìm kiếm, người dân bàn tán, suy đoán đủ điều. Thế nhưng, vào một buổi sáng đẹp trời vài ngày sau đó, Thầy lại bất ngờ xuất hiện, yên bình và điềm đạm, tại một mảnh đất thuộc quê hương Gia Lai của mình. Thầy đứng trước cổng nhà một cô hàng xóm, xin khất thực một bữa ăn chay giản dị, duy nhất trong ngày. Sự xuất hiện của Thầy như một cơn gió mát lành, tin đồn nhanh chóng lan truyền khắp nơi. Người dân từ khắp các vùng, hàng trăm rồi hàng nghìn người, vội vã tìm đến, mong được nhìn thấy Thầy, được dâng lễ và tỏ lòng kính ngưỡng. Trước dáng vẻ quen thuộc và trầm lặng của sư Thầy Minh Tuệ, bao người lại thêm một lần cảm nhận rõ rệt sự thanh thoát và từ bi trong từng cử chỉ của Thầy. Kính thưa quý vị, câu chuyện về buổi sáng hôm ấy khi Thầy Minh Tuệ xuất hiện tại quê nhà thật khiến bao người xúc động. Sau nhiều năm rời xa gia đình để tu hành, lần này Thầy trở về không phải để thăm cha mẹ ngay, mà để khất thực đúng theo giới luật mà Thầy đang thực nghiệm. Thầy chọn đến nhà một cô hàng xóm đầu tiên để xin một bữa ăn chay đơn giản. Khi nhận đủ phần khất thực, Thầy tìm một bãi cà phê bên vệ đường để thọ thực trong an lạc, rồi mới trở về thăm gia đình. Trong buổi đoàn tụ ngắn ngủi, Thầy Minh Tuệ đã dành khoảng 3 giờ đồng hồ để trò chuyện cùng cha mẹ, mang đến sự ấm áp trong khoảnh khắc gia đình đoàn tụ. Thầy biết rằng không bao lâu sau, mình sẽ lại đi vào ẩn tu. Trước khi rời đi, Thầy đã căn dặn cha mẹ hãy hoan hỷ đón nhận những người đến thăm, không xua đuổi ai, vì đó là sự tự nguyện, không ai ép buộc. Thầy còn nhắc rằng có sự chứng kiến của các chư thiên trong việc này, và việc tiếp đón với tấm lòng hoan hỷ sẽ đem lại phước lành cho gia đình. Cụ Lê Xuân, cha của sư Thầy Minh Tuệ, năm nay đã 85 tuổi, kể lại rằng Thầy đã dặn dò trước như một lời tiên tri, rằng khách từ tứ phương sẽ tìm đến để thăm và xin được dâng lễ. Thầy khuyên cha mẹ không nên che giấu gì, cứ mở cửa đón khách vì đây là sự sắp đặt của chư thiên, như một cơ duyên đặc biệt. Dù mệt mỏi, cha mẹ của Thầy vẫn kiên nhẫn tiếp đón, xem đó là một phần trong phước duyên mà mình được trao tặng. Thật là một hình ảnh đẹp về lòng từ bi và sự khiêm nhường, không chỉ của Thầy mà còn của gia đình, trong việc lan tỏa niềm an lạc đến mọi người. Trong những ngày hiếm hoi sư Thầy Minh Tuệ trở về quê hương, cha mẹ Thầy vẫn luôn mở lòng hiếu khách, đón tiếp bao người đến viếng thăm. Bên ngoài, cả hai cụ luôn tươi cười, hoan hỷ, nhưng sâu thẳm bên trong là nỗi ngậm ngùi, thương nhớ. Đặc biệt, cụ bà mẹ của Thầy dẫu cố gắng gạt đi những giọt nước mắt nghẹn ngào, lòng vẫn quặn đau khi biết rằng lần này, dù con trở về, cũng chẳng thể ở bên gia đình lâu dài. Sư Thầy Minh Tuệ lại chuẩn bị lên đường, rời xa mái ấm để tiếp tục cuộc hành trình ẩn tu. Rời khỏi căn tròi đơn sơ mà bao người dân quý mến đã gọi là ngôi chùa mộc mạc nhất thế giới, Thầy ra đi theo tiếng gọi của Bát Nhã Tâm Kinh, như lời kêu gọi của Phật Tổ. Trước khi đi, Thầy để lại những lời tiên tri rằng trong tương lai sẽ có rất nhiều người từ khắp nơi tìm đến, mong được nhận phước lành và sự giúp đỡ từ Thầy. Tuy nhiên, Thầy cũng biết trước con đường của mình đầy chông gai, nhiều kiếp nạn. Đã có lúc Thầy tâm sự rằng có thể Thầy sẽ không còn được phép đi khất thực hay gieo duyên lành cho chúng sinh, rằng Thầy có thể sẽ phải rời xa hết thảy, vào sâu trong rừng núi để ẩn tu, sống giữa thiên nhiên hoang dã, chỉ ăn lá cây quả rừng mà thôi.
Những lời này khiến lòng người nghe xót xa vô cùng. Thầy từng nói rằng nếu bị cấm đoán, nếu không được phép đi khất thực hay giao tiếp với ai, thầy sẽ chọn sống giữa núi rừng, tự an lạc trong cảnh cô tịch, không màng tới sự tấp nập của nhân thế. Đối với thầy, đời sống ấy không phải là sự cô lập mà là một hình thức an lạc tự tại, hòa mình với thiên nhiên. Thầy chỉ muốn được gieo duyên lành, nhưng nếu điều đó không thể tiếp diễn, thầy vẫn sẽ tìm thấy niềm vui trong sự tĩnh lặng của rừng sâu. Những lời dặn dò của thầy vừa đượm nét thanh thoát, vừa lay động lòng người, như lời nhắc nhở về hành trình tìm kiếm sự an lạc chân thật giữa đời thường và gian khó. Sư thầy Minh Tuệ từng chia sẻ rằng, dù có phải ẩn mình trong rừng sâu, sống nhờ lá cây, quả rừng, thầy vẫn sẽ tiếp tục cuộc đời tu hành cho đến khi hết kiếp này, thuận theo duyên nghiệp của mình. Thầy hiểu rõ con đường tu hành không dễ dàng, đầy thử thách và kiếp nạn, nhưng dù thế nào, thầy vẫn giữ được sự an lạc trong tâm. Không lo lắng, không buồn khổ trước những trở ngại, thầy chọn cách đón nhận, hòa mình với mọi hoàn cảnh, xem đó như một phần tự nhiên trong hành trình tu tập. Chính tinh thần kiên định và sự chấp nhận của thầy đã khiến nhiều người xúc động và khâm phục. Lời dặn dò của sư thầy là một lời nhắc nhở thầm lặng nhưng sâu sắc về giá trị của sự bình an nội tại và lòng kiên trì, tinh tấn trên con đường tu hành. Để trở thành một người như sư Minh Tuệ, quả thật cần hội tụ vô vàn đức tính quý giá như dũng cảm, khiêm tốn và chân thật. Theo đạo Phật, khi đủ nhân duyên, mọi sự sẽ đến đúng lúc và hành trình tu tập mới thực sự thành tựu. Chúng ta có thể học hỏi từ sư thầy Minh Tuệ ngay trong cuộc sống hàng ngày, không nhất thiết phải trải qua những khổ hạnh gian nan như thầy. Bắt đầu từ chính ngôi nhà của mình, chúng ta có thể thực hành kiên nhẫn, phẩm chất cốt lõi của sự trưởng thành và thành công. Với hơn 7 năm tu hành, sư Minh Tuệ đã trở thành một tấm gương về đức tính này. Chỉ cần học được một phần nhỏ sự kiên nhẫn từ thầy, chúng ta đã có thể tiến bộ và tìm thấy sự an lạc trong cuộc sống. Lời dạy của thầy Minh Tuệ không chỉ là những bài học về đời sống tâm linh mà còn là lời nhắc nhở về cách sống sao cho an lành, kiên trì và vững bước giữa những sóng gió của cuộc đời. Chúng ta dần nhận ra rằng, để sống hạnh phúc và an nhiên, đôi khi không cần cố gắng thay đổi môi trường xung quanh. Thay vào đó, chỉ cần thuận theo lẽ tự nhiên, sống hòa nhã với những gì diễn ra quanh mình. Nếu có ai đó khiến ta khó chịu, mình có thể nhẹ nhàng tránh đi. Nếu bị ai đó làm tổn thương, ta cố gắng tha thứ và quên đi. Nếu ai đó nợ tiền mình mà không trả, ta cũng nên buông bỏ, không để lòng dằn vặt. Điều quan trọng nhất là quyết tâm thay đổi bản thân, tạo ra những thói quen tốt và xây dựng sức khỏe cả về thể chất lẫn tinh thần. Chúng ta có thể bắt đầu bằng việc tập thể dục, hạn chế nhậu nhẹt, giữ tinh thần tích cực và hướng về những điều tốt đẹp. Khi thay đổi chính mình, môi trường xung quanh dường như cũng sẽ tự nhiên trở nên hài hòa hơn, mang đến cho ta cảm giác bình yên từ trong tâm hồn. Chúng ta cũng cần thấu hiểu rằng những tranh cãi, ganh đua về thắng thua hay hơn thua trong cuộc đời này thật ra không còn ý nghĩa gì. Những điều ấy chỉ khiến chúng ta chất chứa thêm năng lượng tiêu cực, làm xáo trộn tâm hồn. Nếu nhận ra được điều này, ta sẽ nuôi dưỡng được sự khiêm tốn, biết mình biết người và trân trọng những giá trị giản dị. Cuộc sống, thật ra, không quá phức tạp, chỉ cần sống giản dị và không bám víu vào những điều vụn vặt, ta sẽ thấy cuộc đời trở nên nhẹ nhàng, dễ sống hơn rất nhiều. Sự xuất hiện của sư Minh Tuệ mang đến cho chúng ta một khoảng lặng quý giá, một cơ hội để chiêm nghiệm lại cách sống, để dừng lại và nhìn sâu vào cuộc đời mình. Thầy, với cuộc sống giản dị, chỉ ăn một bữa chay và uống vài ngụm nước mỗi ngày, nhắc nhở chúng ta rằng vật chất thực ra không quan trọng và tiền bạc không phải là chìa khóa để đạt đến hạnh phúc. Mỗi thứ ta sở hữu, từ tài sản đến của cải, đều chỉ là phương tiện, quan trọng hơn cả là cách chúng ta sử dụng chúng để sống một cuộc đời ý nghĩa và thanh thản. Chính sự giản dị, buông bỏ của thầy đã cho ta thấy rằng hạnh phúc thật sự đến từ sự an lạc trong tâm, từ lòng biết ơn và sự bình an tự tại, chứ không phải từ những gì bên ngoài. Thầy đã sống và lan tỏa một bài học sâu sắc về cách sống thật giản dị,
tập trung vào những điều chân thật và bền vững. Danh tiếng và thương hiệu thực sự sẽ tự đến khi chúng ta đủ kiên nhẫn và sống một cách trong sáng với công việc mình đang làm. Sư Minh Tuệ là một ví dụ điển hình về điều này. Mặc dù thầy không có quyền lực, không có nhà cửa, chức tước hay tiền bạc, nhưng thầy lại vô cùng nổi tiếng và được yêu mến rộng rãi. Thành công của thầy không phải đến từ vật chất hay danh vọng, mà đến từ sự chân thành, lòng kiên nhẫn và quyết tâm theo đuổi con đường tu hành của mình. Có rất nhiều bài học quý giá mà chúng ta có thể học hỏi từ Sư Minh Tuệ. Thầy như một làn nước mát, làm dịu đi bầu không khí ngột ngạt của thời đại mà nhiều thứ giả dối, tham lam và lộng hành đang tràn ngập. Sự hiện diện của thầy là một lời nhắc nhở về giá trị của sự trong sáng, về việc sống thật với chính mình và với người khác. Chúng ta vô cùng biết ơn Sư Minh Tuệ vì Ngài đã vượt qua được sân hận và những thử thách trong cuộc sống. Dù biết trước rằng con đường tu hành sẽ đầy gian nan và tai ương, thầy vẫn không bao giờ từ bỏ. Thầy sẵn sàng đối mặt với khó khăn, chấp nhận những thử thách, thậm chí có thể phải sống trong cảnh thiếu thốn, ăn cây cỏ để giữ trọn con đường tu tập. Thầy là tấm gương sáng về sự kiên trì, sự dũng cảm và lòng từ bi vô biên, giúp chúng ta nhận ra rằng hạnh phúc thật sự không phải là những thứ vật chất bên ngoài, mà là sự an lạc trong tâm hồn và sự bình an trong mỗi bước đi của mình. Kính thưa quý vị và các bạn, câu hỏi liệu Sư Minh Tuệ có phải là một bậc chân tu đã chứng quả, đạt đắc đạo hay chưa, vẫn đang là chủ đề của nhiều sự đồn đoán và bàn tán. Cổ nhân đã có câu, chân nhân bất lộ tướng, lộ tướng bất chân nhân, ý nói rằng những người thật sự giác ngộ, đạt đạo không dễ dàng để lộ diện hay thể hiện bản thân qua vẻ ngoài, trong khi phàm phu không thể nhận diện được thánh nhân. Tuy vậy, những bậc thánh nhân lại có khả năng nhận ra phàm phu và tất cả những điều xung quanh một cách rõ ràng hơn. Dù Sư Minh Tuệ có thể đã đạt được quả vị cao, nhưng thầy vẫn luôn khiêm tốn và không bao giờ nhận mình là một vị thánh hay một bậc sư, thậm chí là Phật. Thầy luôn khẳng định rằng mình chỉ là một công dân bình thường của Việt Nam, đang tu học theo lời dạy của Đức Phật. Khi có người hỏi về chứng thiền của mình, thầy cũng chỉ khiêm tốn trả lời rằng mình vẫn đang trong quá trình tu học, không phân biệt cấp bậc hay thành tựu nào. Mặc dù thầy không có những bài giảng cao siêu về Phật lý, nhưng qua những lời nói chân thành và lối sống giản dị, thầy đã thu hút sự tôn kính và ngưỡng mộ của hàng triệu người Việt Nam. Sư Minh Tuệ đã được mọi người tán dương là một bậc chân tu hiếm có, một ngôi sao sáng giữa thời đại mạt Pháp đầy thị phi, tranh cãi. Một trong những điều kỳ lạ mà người dân dễ dàng nhận thấy khi tiếp xúc với thầy là mùi hương thoang thoảng tỏa ra từ cơ thể thầy, như hương trầm, khi đứng gần. Đây là một hiện tượng mà không ít người chứng kiến và tin rằng đó là dấu hiệu của sự thánh thiện, của một vị tu hành chân chính, sống trong sự thanh tịnh và an lạc tuyệt vời. Dù có thể không công nhận mình là bậc thánh hay đạt đắc đạo, nhưng chính cách sống, sự giản dị, khiêm nhường và sự an tĩnh trong tâm hồn của Sư Minh Tuệ đã làm thầy trở thành một biểu tượng của sự tu hành đích thực, một tấm gương sáng về lòng kiên nhẫn, sự từ bi và sự minh triết giữa cuộc sống đầy hỗn loạn. Mặc dù Sư Minh Tuệ ít khi nói về những điều kỳ diệu xung quanh mình, nhưng những câu chuyện về thầy vẫn khiến chúng ta phải suy ngẫm sâu sắc. Có người kể lại rằng, khi cố gắng quay video thầy khi thầy ngủ vào ban đêm, họ không thể tiến gần được. Mỗi lần họ lại gần, họ cảm thấy tức ngực, đau đầu và không thể tiếp tục tiến đến chỗ thầy nghỉ ngơi. Điều này như thể có một sự bảo vệ vô hình xung quanh thầy, khiến ai muốn lại gần đều cảm thấy khó khăn. Nhiều người tin rằng chính các vị chư thiên hộ pháp đang bảo vệ thầy, khiến thầy luôn được che chở trên con đường tu hành của mình. Sư Minh Tuệ cũng vô tình nhắc đến sự bảo vệ này khi có người hỏi nếu thầy bị cấm không cho đi khất thực nữa thì sao? Thầy trả lời rằng mình đi khất thực chỉ để gieo duyên, nếu bị cấm thì mình sẽ trở về rừng, về núi, tu thiền và sống bằng lá cây, quả rừng. Mình sẽ tiếp tục sống theo duyên nghiệp của mình, dù có phải sống một mình. Thầy cũng nói thêm rằng, khi tu hành, có những vị chư thiên hộ luôn ở bên, bảo vệ thầy. Thậm chí, ngay cả khi thầy ngồi thiền trong rừng,
Những con khỉ và voi cũng mang trái cây đến để cúng dường cho thầy, không cần phải đi khất thực để lấy thức ăn nữa. Thầy đi khất thực chỉ để gieo duyên, làm theo lời dạy của Đức Phật, chứ không phải vì nhu cầu cá nhân. Với những hiện tượng như vậy, rất nhiều người tin rằng Sư Minh Tuệ chính là một bậc chân tu, một người tu hành đạt được sự giác ngộ cao, được các vị chư thiên hộ pháp bảo vệ và che chở trên con đường tìm kiếm chánh quả. Sự hiện diện của thầy không chỉ là một minh chứng cho sự tu hành chân chính, mà còn là một tấm gương về sự khiêm tốn, kiên nhẫn và lòng từ bi vô hạn. Một sự việc khác mà nhiều người đã quay lại và chứng kiến là khi thầy cùng đoàn tu hành trên hành trình đi bộ ở Quảng Bình. Người dân đã ghi lại được cảnh thầy và đoàn tu gia đảnh lễ tượng Phật trên một chiếc xe ô tô do người dân chở đến. Hình ảnh này lại càng làm nổi bật tinh thần tu hành của thầy, thể hiện sự kính trọng và tôn vinh Đức Phật dù hoàn cảnh có thể khác biệt. Sự giản dị, khiêm nhường và sự tín ngưỡng mạnh mẽ của thầy đã chạm đến trái tim của rất nhiều người, khiến thầy trở thành hình mẫu về một người tu hành chân chính giữa thời đại hiện đại này. Một trong những câu chuyện kỳ diệu mà rất nhiều người đã chứng kiến là vào một ngày trời nắng, khi Sư Minh Tuệ và các đồng tu đang đảnh lễ tượng Phật, bỗng dưng trời đổ mưa lớn ngay tại khu vực đó. Điều kỳ lạ là ngay sau khi thầy hoàn thành lễ đảnh, trời lại tạnh ngay lập tức, như thể có một sự can thiệp từ các thế lực vô hình. Sự kiện này khiến nhiều người phải suy ngẫm về sự kỳ diệu trong hành trình tu hành của thầy, một người có vẻ ngoài bình dị nhưng lại chứa đựng những hiện tượng siêu nhiên mà không phải ai cũng có thể giải thích được. Một chi tiết đáng chú ý nữa là về nhân tướng của thầy Minh Tuệ. Trên trán thầy xuất hiện một con mắt thứ ba, một dấu hiệu đặc biệt mà không phải ai cũng có. Điều này càng khiến người ta tin rằng thầy sở hữu khả năng nhìn thấy những điều vượt lên trên tầm hiểu biết thông thường. Bên cạnh đó, trên trán thầy còn có một nét đặc biệt giống hình Phật A-di-đà. Điều này càng củng cố thêm niềm tin rằng thầy là một bậc tu hành đắc đạo. Sau hơn 6 năm tu hành, đôi mắt của thầy cũng thay đổi, trở nên giống mắt phượng hoàng với đôi mắt dài, đuôi mắt thon và thần quang rõ ràng, toát lên sự thông tuệ, minh mẫn và thần khí phi thường. Một số người còn cho rằng thầy Minh Tuệ có khả năng nhìn trước được những sự kiện lớn sẽ xảy ra. Minh chứng là khi thầy khoác lên mình bộ y áo với vạt màu đen và trắng trước ngày Sư Minh Thiện qua đời, và cũng có lần thầy mặc y phục tương tự ngay trước khi Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng qua đời. Tuy nhiên, dù có khả năng nhìn thấy những điều lớn lao, thầy Minh Tuệ luôn giữ im lặng, không chia sẻ những điều mình biết. Thầy hiểu rõ rằng thiên cơ bất khả lộ, có những chuyện lớn trong vũ trụ không thể tiết lộ, nếu không sẽ ảnh hưởng đến sự cân bằng của vạn vật. Và đó cũng là một cách thể hiện sự khiêm nhường và tôn trọng đối với những nguyên lý vô hình. Dù có thể sở hữu những khả năng siêu nhiên, thầy Minh Tuệ luôn khiêm tốn và sống giản dị, không để những điều lạ kỳ này làm lu mờ con đường tu hành của mình. Sự bình dị và khiêm nhường của thầy chính là những giá trị lớn lao mà chúng ta có thể học hỏi, giúp chúng ta hiểu rằng chân lý và sự giác ngộ không nằm ở những hiện tượng bên ngoài, mà ở sự thanh tịnh nội tại và trí tuệ sâu sắc từ chính mỗi con người. Kính thưa quý vị và các bạn, chúng ta hãy nhớ lại lời sấm truyền của Đức Phật Thích Ca Mâu Ni trước khi Ngài nhập Niết Bàn, được ghi lại trong cuốn Phật Thuyết Pháp Diệt Tận Kinh. Trong đó, Đức Phật đã tiên tri về thời kỳ mạt Pháp, khi mà các Pháp của Ngài sẽ bị suy tàn, và sẽ có rất nhiều hiện tượng kỳ lạ xảy ra trên thế gian như thiên tai, dịch bệnh, chiến tranh, và cuộc sống nhân loại sẽ trở nên hỗn loạn. Tuy nhiên, trong thời kỳ này, một đấng thông thái sẽ xuất hiện để cứu độ chúng sinh. Lời tiên tri này của Đức Phật qua hàng nghìn năm có thể thấy đang ứng nghiệm qua sự xuất hiện của Sư Thích Minh Tuệ. Thầy không nhận mình là sư hay thầy, mà chỉ là một công dân bình thường của Việt Nam, sống đơn giản và tu hành theo lời Phật dạy. Những lời giảng của thầy không phải để tuyên truyền hay giảng dạy giáo lý, mà là để khuyến khích mọi người tự tu học và thực hành theo, vì mọi lời Phật dạy đều có sẵn trên mạng và trong sách vở. Sự hành đạo của thầy Minh Tuệ giống như Ngài Ma Ha Ca Diếp ngày xưa, gắn liền với hình ảnh của một bậc chân tu khổ hạnh. Thầy sống cuộc đời giản dị, đi khất thực, không nhận cúng dường hay tìm kiếm danh tiếng. Thầy chỉ ăn một bữa mỗi ngày, ăn đúng thời và trong một bát, không ăn dư, không tích trữ.
Thầy cũng tu theo hạnh đầu đà, một pháp tu khổ hạnh mà trong đó thầy ngủ ngồi thay vì nằm, để vượt qua dục vọng và tìm đến an lạc chân thật. Thầy cũng thường xuyên sống ở những nơi vắng vẻ, gần thiên nhiên như rừng và nghĩa địa, để thực hành hạnh sống thanh tịnh, từ bỏ mọi sự bám víu vào vật chất và thế gian. Trong hành trình tu hành của mình, thầy Minh Tuệ đã bị những thế lực tiêu cực ngăn cản, giống như Đức Phật đã từng trải qua. Tuy nhiên, dù bị chỉ trích, phê phán và thậm chí bị hành hạ, thầy vẫn giữ vững tâm hồn an lạc và không oán giận. Thầy sống theo một lý tưởng duy nhất, cầu mong cho tất cả chúng sinh được an lạc và hạnh phúc. Sự xuất hiện của thầy Minh Tuệ khiến nhiều người liên tưởng đến lời tiên tri của Đức Phật và những lời dạy của các bậc thánh hiền xưa. Dù thầy không có học thức uyên bác hay nền tảng triết lý Phật học vững vàng, thầy vẫn là người có sức ảnh hưởng lớn, truyền cảm hứng và giúp cho hàng triệu người tìm lại được niềm tin vào đạo đức và sự giác ngộ. Cả đời thầy không tìm kiếm lợi lộc cá nhân, mà chỉ sống giản dị, đi khất thực và hành đạo theo con đường của Phật. Thầy Minh Tuệ đã làm sống lại tinh thần Phật giáo trong một thời kỳ mạt Pháp, khi mà nhiều người đã đánh mất niềm tin vào chùa chiền và đạo đức. Những người tu hành trong thời đại này đôi khi đã lạc lối, đi theo con đường của vật chất và danh lợi. Thầy Minh Tuệ, với cuộc đời tu hành khổ hạnh, đơn giản và đầy đức hạnh, là hình mẫu cho những ai tìm kiếm sự thanh tịnh và an lạc thật sự. Cảm ơn quý vị đã lắng nghe. Trong thời đại này, chúng ta học được từ thầy Minh Tuệ cách sống chân thật, từ bỏ tham sân si, sống vì lý tưởng của chính mình và giúp đỡ người khác. Đó chính là thông điệp mà thầy Minh Tuệ mang đến cho tất cả chúng ta. Chúc quý vị thân tâm an lạc, từ bi và hạnh phúc.